Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của công ty Thế Giới Mà Vật. Thì hôm nay em xin làm video để hướng dẫn cho mọi người cách xóa LED đối với dòng máy in công nghiệp của hãng Godet. Thì hiện tại chiếc máy em đang sử dụng đây là Godet EZ2250i. Thì đối với các model thuộc phân khúc công nghiệp thì mọi người có thể làm tương tự theo video này ha. Thì cái việc xóa LED này khi mà mọi người gặp phải đó là mình in nhầm hoặc là mình in đã không đúng cái nội dung mình cần in, mình cần bấm dừng và in để tiết kiệm giấy và mực in ra, nó quá lãng phí và có thể là in nhiều ha. Thì bây giờ em sẽ tiến lên in một lần in, sau đó bấm dừng và hủy cái lần in đó nha. Đây, khi mà mọi người phát hiện in nhầm thì mọi người bấm dừng bước một, thì mọi người bấm dừng lần in bằng cách là nhấn nút tích ở đây thì màn hình đang chuyển từ ready sang power. Thì bước thứ hai thì mọi người cần xóa, nó là xóa cái lần in đang ở trên driver nếu như mà nó có tồn ha. Thì cái việc xóa lần in trên driver này thì bên anh có đính kèm link hướng dẫn ở trong phần mô tả. Thì bước ba thì mình sẽ xóa cái lần in ở trên chiếc máy in này, đã có cái chiếc máy in này, bằng cách hành đến dừng nó fix tầm 2 đến 3 giây thì bạn từ màn hình từ chuyển từ power sang ready thì cái việc xóa LED đã hoàn thành. Đây em nhấn dừng ra chuyển sang ready thì mọi người có thể thả tay ra thì nó đã hoàn thành. Thì thông thường cái việc xóa LED này thì mình chỉ cần thực hiện là bước 1 nhấn fix và bước 3 thì nó chuyển tới cái việc nhấn dừng nút fix này đợi 3 giây ra đi. Còn cái việc mà xóa LED trên driver thì khi nào mà cái LED nó đang còn tồn, thực tế thì rất ít khi mà mình gặp. Như vậy là đã hoàn thành xong. Thì hy vọng video này có thể giúp ích được cho mọi người. Nếu như mọi người có cần bất kỳ thông tin gì hoặc cần hỗ trợ thêm, mọi người có thể liên hệ tới công ty Thế Giới Bảo Vật qua số hotline 1900 3438 hoặc là truy cập vào website thegioibaovat.com. Nếu thấy video này hữu ích thì mọi người cho em xin một like, một subscribe. Em xin cảm ơn và hẹn gặp lại tất cả mọi người.